Sonder, một từ được sử dụng để mô tả cảm giác sâu sắc khi nhận ra mỗi người lạ xung quanh bạn đều có một cuộc sống phức tạp và quan trọng như cuộc sống của chính bạn. Đó cũng là tên của thị trấn mà tôi lớn lên. Sonder nằm ở bờ biển phía đông của Vương quốc Anh, ở phía bắc nước Anh. Nếu bạn đi đến Scotland, bạn đã đi quá xa, nhưng nếu bạn ở Scarborough, bạn chưa đi đủ xa. Nó nằm ở giữa hai địa điểm đó, tôi không thể chỉ ra cụ thể hơn được. Bạn biết không, bạn không thể tìm thấy nó trên bất kỳ bản đồ nào. Dù là bản in hay bản số, mới hay cũ, mã màu hay hình ảnh vệ tinh, không có dấu hiệu nào cho thấy thị trấn này tồn tại. Nếu bạn chú ý đủ nhiều trên mạng, bạn sẽ thấy một vài người đề cập đến nơi này, giống như bạn đang đọc ngay bây giờ. Giống như một lời nói thì thầm chốn đông người. Bạn chỉ biết nó ở đó nếu bạn đang tìm kiếm nó. Nhưng đối với phần lớn của thế giới, Sonder chỉ là một từ ngữ. Tôi sinh ra ở đó và lớn lên trong những ranh giới của nó. Tôi đã rời đi vào khoảng 10 năm trước, khi mới 15 tuổi. Đó là một ngôi làng ven biển yên bình, nơi mà phần lớn mọi người đều quen biết nhau. Kiểu xóm làng mà khi ai đó tổ chức một buổi tụ họp, tất cả cư dân đều được mời. Đó là một cộng đồng gắn bó. Tôi vẫn nhớ nó với những kỷ niệm hầu hết là dễ chịu. Những con sóng vỗ vào cát miên man suốt ngày đêm. Những con đường lát đá nóng như thiêu đốt dưới chân trần khi bạn trở về từ bãi biển vào một ngày hè. Những khu rừng tối tăm nhìn ra thị trấn từ High Hill. High Hill là cái tên chúng tôi gọi cho ngọn đồi đứng bên cạnh Sonder. Nó che chắn mọi cơ hội để nhìn thấy các thị trấn hoặc thành phố khác. Chúng tôi sống trong một thung lũng ở bờ biển, và mặc dù chúng tôi thích ở đó, nhưng vẫn luôn có cảm giác rất cô lập. Thị trấn có một vài doanh nghiệp nhỏ. Quán pizza của Uncle Pete là nơi tôi yêu thích nhất. Mọi người gọi ông là Uncle Pete, mặc dù ông không phải là bác của ai cả. Nhưng quán pizza của ông nằm hoàn hảo giữa nhà của chúng tôi và quán rượu của mẹ tôi. Mỗi thứ Sáu, mẹ sẽ mang theo một chiếc pizza trên đường về nhà. Chưa bao giờ có ngoại lệ. Tôi và anh trai của mình là Jacob luôn háo hức chờ đợi điều này. Nhiều phần của thị trấn đã tồn tại từ nhiều thế hệ. Dân số tự nhiên giảm đi khi càng ngày càng có nhiều người hơn trở thành gia đình với nhau. Nhưng sau đó, dần dần sẽ có một số người chuyển đến sống ở đây. Tất cả họ đều tìm thấy thị trấn này theo cùng một cách. Có một tờ rơi được nhét vào hòm thư trong khi bọn họ đang tìm kiếm một nơi để chuyển đến. Mỗi lần, cùng một câu chuyện, họ đều được đưa đến đây bởi một dịch vụ chuyển nhà. Tôi đoán rằng nếu không có hướng dẫn hay bản đồ họ sẽ rất khó khăn để tự mình tìm đường đến đây. Họ rất đáng yêu, họ rất nhiệt tình giúp đỡ chúng tôi. Họ luôn nói thế. Dường như chưa bao giờ có ai thực sự quan tâm nhiều đến điều đó. Ý tôi là chúng tôi đâu có bị giam giữ. Chúng tôi có thể rời đi bất cứ lúc nào chúng tôi muốn mà. Đừng hiểu nhầm, Sonder không phải là một nhà tù. Thậm chí, nó cũng không hề mang đến cảm giác như một nhà tù. Chỉ là khá khó khăn để tìm thấy nó, và việc rời đi thì đơn giản là không hay lắm. Kiểu như là bạn không nên làm điều đó vậy. Khi Internet trở nên phổ biến, mọi người càng hiểu rõ hơn rằng việc tìm thấy thị trấn rất khó khăn. Đột nhiên, mọi người có bạn bè ở bên ngoài Sonder, chỉ là họ không bao giờ có thể đến thăm, vì họ không bao giờ tìm được đường vào. Tín hiệu GPS luôn yếu, và cũng không có bất kỳ ứng dụng theo dõi vị trí nào trên điện thoại có thể chỉ ra được vị trí của họ. Một điều thực sự kỳ lạ về Sonder là các thiết bị điện. Tất cả chúng đều có logo giống nhau ở một nơi nào đó. Nó có hình chữ V trong một vòng tròn. Kể từ khi rời đi, tôi đã cố gắng nghiên cứu về công ty này, nhưng không có kết quả. Công ty chuyển nhà mà mọi người đến cũng có logo này trên các xe van của họ. Thị trấn có những vấn đề của riêng nó. Không có vấn đề nào nổi bật hơn là những kẻ được gọi là Scream Singer. Vào ban đêm, nếu bạn chăm chú lắng nghe, bạn có thể sẽ nghe thấy chúng. Một âm thanh lạnh lẽo, êm dịu. Nó gần như là một tiếng kêu xa xăm, nhưng có phần êm ái hơn. Thứ âm thanh này có gì đó lôi cuốn đến mê hồn, nhưng lại nhấn chìm bạn trong nỗi sợ hãi tột cùng. Chưa từng có ai thấy chúng bao giờ. Nhưng vào một lúc nào đó, sẽ có ai đó trong thị trấn bị mất tích, có lẽ mỗi năm một hoặc hai lần.
Một số người sống một mình và không ai thấy họ trong vài ngày trước khi có người nhận ra họ đã biến mất. Một vài người khi lên giường đi ngủ còn nằm bên cạnh ôm ấp bạn đời của mình, để rồi khi người bạn đời tỉnh dậy và nhận ra họ đã không còn trong vòng tay. Điểm chung của tất cả những vụ này là không hề có dấu hiệu nào của sự xâm nhập hay chiến đấu. Trong cả một khoảng thời gian dài, tôi đã biết tiếng vang qua thung lũng có nghĩa là rắc rối. Nhưng mẹ tôi lại thường kể cho tôi nghe nhiều câu chuyện về những ngày mà người dân thị trấn này vẫn nghĩ rằng chúng có ý nghĩa là hy vọng. Một thời đại đơn giản, thật khó để xác định chính xác từ khi nào mà mọi người bắt đầu liên kết giữa những vụ mất tích và những tiếng huýt sáo trong đêm. Nhưng chúng sẽ luôn bắt đầu vào một vài tuần trước mỗi vụ mất tích và dừng lại vào đêm sau khi có người biến mất. Điều này luôn làm tôi tò mò, nhưng không nhiều như cách mà anh Jacob của tôi tò mò. Jacob thấy điều đó hấp dẫn. Có lẽ vì anh ấy chưa bao giờ có một người thân quen nào mất tích cả, và anh ấy không hiểu được nỗi đau đó. Đối với anh ấy, đó chỉ là một bí ẩn, được bao bọc bởi những câu hỏi. Một số người tin rằng Scream Singer là kẻ bắt cóc những người này. Một số người tin rằng tiếng gọi của chúng cảnh báo những điều xấu xa, đen tối đang đến. Mặc cho người ta nghĩ ý định của chúng là gì, tất cả mọi người đều biết bài hát u buồn của chúng ở Sonder chỉ mang lại điểm xấu mà thôi. Những kỷ niệm dễ chịu của tôi về thị trấn mờ nhạt đi, khi nỗi đau của những ngày cuối cùng ở đó lại hiện lên rõ hơn trong tâm trí tôi. Nhiều năm điều trị tâm lý đã giúp tôi chịu đựng việc này. Nhưng cuối cùng tôi cảm thấy rằng việc nói về nó công khai có lẽ sẽ mang lại sự bình yên cho tôi. Theo như tôi biết, tôi là người duy nhất đã nhìn thấy một Scream Singer, hoặc ít nhất là nhân chứng duy nhất còn sống. Đó là ngày hạ chí, ngày dài nhất trong năm, ngày 21 tháng 6. Sonder luôn tổ chức một lễ hội nhỏ vào ngày này. Nó đã tồn tại gần một thế kỷ vào thời điểm đó. Lễ kỷ niệm mùa hè liên tiếp thứ 97. Lễ hội không diễn ra trong ngày đó, mà bắt đầu vào lúc mặt trời lặn và ngày hạ chí kết thúc vào khoảng 9 giờ 30 phút tối. Nhưng thị trấn Sonder có vẻ buồn bã hơn bình thường, đặc biệt là trong những ngày lễ đang diễn ra. Scream Singer đã bắt đầu kêu lại vào khoảng 3 tuần trước. Mỗi đêm trôi qua chúng càng lớn tiếng hơn. Chắc chắn khoảng 1 giờ sau khi lễ hội bắt đầu, bạn sẽ có thể nghe thấy những tiếng ồn rất nhẹ, xuyên qua những giai điệu ngọt ngào của lễ hội và tiếng nói chuyện của đám đông. Mọi người đã cố gắng lờ đi nó và tiếp tục cuộc vui. Nhưng mỗi khi gió thổi theo một cách đặc biệt lại làm cho những âm thanh này trở nên nổi bật hơn. Không khó để có thể nhìn thấy sự bất an trên khuôn mặt của mọi người. Nỗi sợ hãi vô hình, lặng lẽ, tràn qua đám đông như một làn sóng. Quán rượu của mẹ tôi, hay chính xác hơn là quán rượu của gia đình chúng tôi, nằm ngay trung tâm lễ hội. Do đó, cửa quán lúc nào cũng mở toang và mọi người vẫn liên tục vào ra. Đó luôn là một trong những đêm bận rộn nhất trong năm. Tôi và Jacob ngồi uống rượu đỏ. Anh ấy đã 17 tuổi và có một cốc thủy tinh đầy rượu, còn tôi thì uống rượu pha nước ngọt. Đó là đêm duy nhất trong năm mà tôi được phép uống rượu. Khi lễ hội đang diễn ra sôi nổi thì Jacob có ý định đi ra khỏi thị trấn một chút và lắng nghe kỹ hơn những tiếng kêu của Scream Singer. Tôi hơi lưỡng lự, nhưng tôi luôn sẵn lòng cho một cuộc phiêu lưu. Vì vậy, tuy hơi chần chừ, tôi vẫn đồng ý đi cùng anh. Chúng tôi đi qua một vài con phố cho đến khi tiếng hét trở nên lớn hơn cả tiếng nhạc. Chúng tôi đứng ở điểm giao nhau hoàn hảo giữa sự thinh lặng và âm thanh nhộn nhịp. Chúng tôi không nên đi tiếp, nhưng chúng tôi đã đi. Chúng tôi đi đến tòa nhà cuối cùng trước khi những con đường lát đá biến thành cỏ và bùn, và không dừng lại ở đó. Chúng tôi không nói với nhau lời nào, như thể hai đứa tôi đều biết chúng tôi muốn làm gì. Chúng tôi muốn trở thành những người đầu tiên nhìn thấy Scream Singer, người đầu tiên hiểu về chúng. Chúng tôi không hề biết rằng chỉ có một trong hai làm được. Hài hưu dốc, nhưng không quá dốc. Bạn không cần phải dùng tay để leo lên đó, chỉ cần cố gắng bước đi thôi. Thỉnh thoảng, chúng tôi quay lại nhìn Sonder. Bạn sẽ nghĩ rằng đó là một thị trấn ma từ cái cách mà bóng tối bao trùm lên nó, nếu không có lễ hội bừng sáng ngay giữa trung tâm. Dấu hiệu duy nhất của sự sống được gói gọn lại ở đó. Tiếng hoan hô, hát múa và tiếng nhạc rộn rã vang lên từ dưới đồi. Trong khi đó, những tiếng kêu ma mị vang vọng xuống từ phía trên.
Một cuộc chiến giữa thiện và ác, không thể nhìn thấy mà chỉ có thể nghe thấy. Khi đến gần khu rừng tối tăm, chúng tôi nhìn nhau. Cảm giác như chúng tôi đã không nói chuyện với nhau trong một thời gian dài. Vì vậy tôi là người lên tiếng trước. Chúng ta đang thực sự làm điều này à? Jacob gật đầu. Tôi biết anh ấy sẽ làm vậy. Tôi chỉ cần nói một cái gì đó. Không nghe thấy âm thanh gì khác ngoài tiếng hét vang vọng làm tôi muốn phát điên. Chúng tôi đi lang thang trong khu rừng tưởng chừng như thời gian kéo dài vô tận, mặc dù thực tế chỉ là khoảng 5 phút. Mỗi tiếng rít nhẹ đều làm tôi giật mình và quay lại. Chẳng có gì ở đó, ngoài những tiếng kêu ma mị vây quanh chúng tôi. Chúng tôi đến một khu vực trống trải, và tiếng kêu của Scream Singer dường như lớn hơn bao giờ hết. Giữa khu vực trống trải là một tảng đá. Nó cao khoảng bằng tôi và rộng hơn một chút. Jacob ôm tôi, vì anh ấy có thể dễ dàng nhận ra rằng tôi đang run sợ. Không sao đâu, chỉ là những âm thanh thôi. Không có gì phải sợ cả. Có lẽ chúng ta nên quay trở lại. Lời nói của anh ấy không làm tôi bớt lo lắng. Chúng chỉ cho tôi biết một điều. Anh ấy không thể nhìn thấy những gì tôi đang thấy. Đứng trên tảng đá là thứ mà tôi sẽ không bao giờ quên được. Nó có vóc dáng cao lớn, làn da xám xịt. Chiều cao của nó tầm khoảng gấp đôi bất kỳ con người nào tôi từng gặp. Nó có 2 cánh tay, nhưng chỉ có một bàn tay và dường như bị méo mó. Những ngón tay của nó quấn vào nhau một cách vô lý và chắc chắn không phải là tự nhiên. Hình dạng của nó về tổng thể là giống con người, nhưng tỷ lệ lại rất sai. Nó không có mắt, ít nhất ban đầu là thế. Tôi hoảng sợ khi nhìn thấy con quái vật này, nhưng khoảnh khắc mà trái tim tôi thực sự trùng xuống là khi đôi mắt của nó xuất hiện. Chúng từ từ trồi ra từ trong da của nó. Không có bằng chứng cho thấy rằng sinh vật này nên có mắt, không có lỗ cho chúng. Nhưng khi khuôn mặt của nó mở ra kinh dị một cách đầy ấn tượng, tôi thấy 2 con mắt từ từ lồi ra. Khuôn mặt lại đóng lại, với đôi mắt nhìn thẳng vào chúng tôi. Chỉ có 2 con mắt, tôi đã đếm chúng. 1, 2. Khuôn mặt của nó lại mở ra lần nữa, khi nó phát ra một tiếng hét khủng khiếp. Tôi chạy nhanh hơn bao giờ hết trong suốt cuộc đời mình, chỉ đôi khi quay đầu lại để đảm bảo rằng Jacob đang chạy cùng tôi. Anh ấy cũng chạy, nhưng anh ấy không chạy trốn khỏi Scream Singer. Anh ấy chỉ đang chạy để đuổi kịp tôi. Anh ấy không biết tại sao tôi lại sợ hãi như vậy vào thời điểm đó. Chúng tôi chạy xuống High Hill, gần như ngã lăn quay. Chạy xuống một con đường dốc cực kỳ khó khăn, nhất là trong lúc đang sợ hãi. Khi chúng tôi trở lại con đường lát đá, tôi quay lại và nhìn lên khu rừng. Không có dấu hiệu của bất kỳ thứ gì đang đuổi theo chúng tôi, nhưng những tiếng kêu vẫn vang đến, ngay cả ở dưới này. Lúc này, Jacob đã đuổi kịp và đứng ngay bên cạnh tôi. Anh ấy liên tục hỏi tại sao tôi lại bỏ chạy, nhưng tôi quá sốc để trả lời. Chúng tôi chạy qua một con phố khác và anh ấy vươn tay ra ôm tôi. Tôi dừng lại và để anh ấy ôm tôi. Anh ấy nói với tôi rằng bất kể tôi đã thấy gì, mọi thứ sẽ ổn thôi và chúng tôi an toàn rồi. Tôi nhắm mắt với những giọt nước mắt chảy dài trên khuôn mặt. Tôi mở miệng và bắt đầu nghẹn ngào giải thích về những gì tôi vừa thấy. Đó là một thứ có màu xám, nó đứng trên tảng đá. Anh có thể thấy tảng đá, phải không? Nhưng ở phía trên, tôi nhận ra rằng tiếng hét đã dừng lại. Tôi mở mắt. Jacob đã không còn ở đó. Tôi đang đứng giữa con đường, với đôi tay dang rộng, trống không. Tôi nhìn sang bên phải và thấy lễ hội. Tôi cảm thấy trống rỗng và bối rối. Tôi chạy qua đám đông, những giọt nước mắt vẫn giàn giụa trên khuôn mặt. Tôi tìm thấy mẹ ở quầy bar và mẹ hỏi tôi đã đi đâu. Tôi có biết Jacob ở đâu không? Tôi kể hết mọi thứ và mẹ đóng cửa quán đêm đó. Cả hai chúng tôi đều biết rằng Scream Singer đã lấy đi nạn nhân tiếp theo của chúng. Mẹ không tức giận vì tôi đã đi vào khu rừng. Bà chỉ ôm chặt tôi và chúng tôi không nói một lời nào. Chúng tôi chỉ khóc và khóc cho đến khi quá mệt và trống rỗng để khóc tiếp. Ngày hôm sau là thứ Sáu. Tôi thức dậy vào buổi sáng sau một đêm không ngủ. Mẹ tôi ở dưới nhà gói hành lý. Bà nói với tôi rằng chúng tôi sẽ rời đi ngay trong ngày đó. Chỉ trong vòng 1 giờ, chúng tôi đã ở trong xe rời xa khỏi nhà. Chúng tôi đi qua quán ăn cổ Pit Pizza. Tôi nhận ra đó là thứ Sáu đầu tiên trong đời mình mà chúng tôi không ăn ở đó. Khi chúng tôi lái xe đi xa khỏi biển,
và tôi nhìn thấy bên ngoài thị trấn nhỏ đó lần đầu tiên, tôi đã biết rằng từ bỏ phần đời ở nơi đó sẽ không cải thiện được điều gì cả. Saunders vẫn đang ở đâu đó. Tôi hy vọng có ai đó có thể tìm ra nó. Một lời thì thầm trong gió. Đó là những gì về Saunders đối với nhiều người và dần trở thành đối với tôi. Tôi thấy mình, giống như nhiều người khác, trở nên không nhận ra sự tồn tại của nó nữa. Một thị trấn nhỏ ở bờ biển nước Anh nhanh chóng bị lãng quên sau khi được xây dựng. Nó không có trên bất kỳ bản đồ nào và bạn cũng sẽ không tìm thấy nó bằng cách khám phá. Một thị trấn cổ xưa, bé nhỏ và cô đơn hơn hầu hết. Tôi rời đi cách đây 10 năm, nhưng dường như nó vẫn không bao giờ rời bỏ tôi. Scream Singer đã ám ảnh tâm trí của tôi từ ngày tôi ra đi. Tôi sẽ không bao giờ quên những gì chúng đã tước đi từ tôi, hoặc một phần đời tôi đã để lại ở Saunders. Một phần vì Saunders đã quay lại để ám hại tôi. Vào đêm giao thừa, Scream Singer trở nên nhiều hơn là một ký ức. Chúng tìm thấy tôi. Tôi làm việc trong một tòa nhà văn phòng nhỏ có 3 tầng. Và tôi làm việc ở tầng trên cùng với một số người khác trong nhóm bọn tôi. Tôi đã làm việc ở đó được khoảng 6 tháng. Một trong những điều tốt nhất mà họ cho phép là lịch làm việc linh hoạt. Bạn có thể làm việc theo tuần, ngày thường từ thứ Hai đến thứ Sáu. Hoặc bạn có thể làm việc từ Chủ nhật đến thứ Năm. Tôi chọn lựa phương án sau. Đêm trước giao thừa, tôi tỉnh dậy bởi một âm thanh quen thuộc lan tỏa qua các con đường lạnh lẽo bên ngoài. Với một số người, đó là tiếng huýt sáo quyến rũ, nhưng với những người có cùng nỗi đau như tôi, đó là một tiếng kêu rùng rợn. Tôi đứng dậy và mở cửa sổ phòng ngủ của mình. Âm thanh tràn vào, như thể tôi đã mời gọi sự hiện diện của chúng. Tôi đứng đó, không biết phải cảm thấy thế nào. Dù sợ hãi nhưng nghe thấy âm điệu trong bóng đêm, có điều gì đó làm tôi bình tâm lại. Như thể tôi lại ở trong ngôi nhà thân thương của tuổi thơ mình. Một loại hoài niệm kinh dị. Có lẽ sự hoài niệm này là lý do tại sao tôi nhanh chóng coi sự kiện này không hơn một giấc mơ. Hoặc có lẽ tôi chỉ không muốn chấp nhận sự thật. Bất kể lý do là gì, đó là điều tôi hối tiếc. Mặc dù đây có thể là một cơn ác mộng, nhưng chắc chắn không phải là một giấc mơ. Sáng hôm sau, ngày giao thừa, tôi đi bộ đến nơi làm việc. Cảm giác con phố yên ắng hơn bình thường. Tôi cảm thấy cứ như mình đang quay trở lại Saunders. Mọi thứ đều yên bình. Khi tôi bước vào tòa nhà văn phòng, chuông cửa reo lên như thường lệ. Rinh rinh. Bạn phải đóng cửa thật mạnh để nó khít lại. Nó hơi hỏng hóc một chút, và nếu bạn không làm thế, nó sẽ tiếp tục mở ra vì bị gió thổi, phát ra tiếng chuông báo liên tục. Người duy nhất còn lại trong văn phòng vào ngày hôm đó là David. Anh ấy làm việc trong cùng phòng với tôi. Tất cả mọi người khác đều xin nghỉ trong ngày, hoặc đơn giản chỉ là không làm việc ngày Chủ nhật. Chúng tôi đã nói chuyện hơi nhiều và không làm được nhiều việc. Anh ấy sinh ra và lớn lên ở một thành phố, nên rất thích nghe những câu chuyện về thị trấn bên bờ biển quê hương Saunders của tôi. Tôi chỉ kể cho anh ấy những kỷ niệm tốt lành. Thị trấn luôn nằm trong tâm trí tôi, và tôi lại một lần nữa lục lại trên mạng, xem nó có trên bất kỳ bản đồ nào chưa. Tôi đã không hề nhìn lại từ khi ra đi. Chắc chắn rồi, chẳng có gì cả. Không thể theo dõi, không thể tìm thấy. Tôi tìm thấy một vài đề cập đến thị trấn ở đâu đó, nhưng đó là tất cả. Chỉ là một ý nghĩ lướt qua, vài lời bàn tán và dần ít đi khi thời gian trôi qua. Tôi đã dành phần cuối của ngày làm việc đó để tìm kiếm Saunders, cho đến khi nó tìm thấy tôi. 4 giờ 46 phút chiều. Còn 14 phút nữa là chúng tôi sẽ ra về. 14 phút nữa là chúng tôi sẽ được về nhà và ăn mừng năm mới cùng gia đình. Đúng lúc đó, chúng tôi lại nghe thấy tiếng chuông vang lên. Rình rinh, nhưng cửa không đóng lại. Vì vậy, chúng tôi nghĩ rằng sếp của chúng tôi đã đến để kiểm tra công việc, vì ông thường hay quên. Chúng tôi nhanh chóng ngồi thẳng lên và giả vờ như đã làm việc suốt cả ngày. Rình rinh, chúng tôi vẫn chưa nghe thấy ai đó bước lên tầng trên. Tôi nghĩ có lẽ không phải là sếp của chúng tôi. Nhưng nếu vậy thì người đó là ai?
Có lẽ một đồng nghiệp khác đã để quên gì đó trong văn phòng và đến lấy nó. Hoặc có thể là sếp của chúng tôi, và ông ấy ở đây để khóa cửa khi chúng tôi ra về, chứ không phải để kiểm tra chúng tôi. Rình rinh, cái cửa ngu ngốc kêu không ngớt. Thậm chí sếp của chúng tôi cũng sẽ không để nó mở lâu như vậy. Khi ông ấy nhận ra cánh cửa vẫn tiếp tục phát ra tiếng chuông báo, ông ấy sẽ đóng nó một cách chính xác. Tại thời điểm này, tôi nghĩ có lẽ một tài xế giao hàng đã thả một gói hàng vào và rời đi. Điều đó sẽ giải thích tại sao lúc này ở dưới tầng trệt yên tĩnh vậy. Nhưng sự im lặng bị phá vỡ nhanh chóng đến mức ý nghĩ này bị bác bỏ. Rình rinh, những bước chân vang lên trên cầu thang. Nhưng âm thanh này nghe không đúng chút nào. Chúng nặng nề nhưng không hề chậm chạp. Chúng cũng có giai điệu kỳ dị nữa. Đó là một bước chân, sau đó là 2 bước nhanh, sau đó là không có gì, rồi lại đến 3 bước nhanh, rồi 1 bước chậm. Cảm giác chúng không giống như là bước đi bằng bàn chân, mà cứ như là chúng vang lên ở khắp mọi nơi, đang ngày càng đến gần chúng tôi. Rình rinh, tôi và David nhìn nhau. Tôi không sợ, và anh ấy cũng không có vẻ sợ hãi. Chúng tôi chỉ đều đang hoang mang và cảm thấy bất an. Tiếng chuông vang lên liên tục, những tiếng đập không đều, sự im lặng ngắt quãng giữa những âm thanh. Không có thứ gì tạo ra cảm giác yên lòng cả. Rình rinh, những tiếng đập giờ đã to lên khi những bước chân cuối cùng rên rỉ. Chúng tôi cùng nhìn ra cửa, nhìn vào bậc cầu thang lên tầng của chúng tôi, chờ đợi. Hy vọng sẽ thấy đầu của sếp chúng tôi, hoặc một đồng nghiệp, hoặc bất cứ ai mà chúng tôi nhận ra. Nhưng khi một hình bóng từ từ hiện ra phía cầu thang, tôi nhận ra đó là một hình ảnh tôi biết quá rõ. Rình rinh, khi con quái vật xám, gầy gò, từ từ hiện ra rõ ràng, tâm trí của tôi đã chạy trở lại ngày ấy trong khu rừng. Ngày tôi thấy một hình bóng trên tảng đá, nhưng lần này tôi không có nơi nào để chạy. Tôi đang ngồi đó, cứng đơ ở bàn làm việc của mình. Rình rinh, những tiếng chuông vẫn vang lên trong tòa nhà khi con quái vật chậm rãi bước vào. Nó đứng giữa căn phòng rộng lớn nhìn chúng tôi. Tôi không biết David có thể nhìn thấy nó không, hay anh ấy không thấy gì cả, giống như anh trai tôi. Nhưng bất kể thế nào đi nữa, chúng tôi đều bị đông cứng ngắc ở đó. Rình rinh, đèn tắt. Sau khi ngồi trước màn hình quá lâu, mắt tôi không kịp làm quen. Bóng tối sâu thẳm nhất đã bao trùm lấy tôi và bao trùm căn phòng. Bầu không khí im lặng bao trùm. Scream Singer dường như ngừng phát ra tiếng động hoàn toàn. Nhưng tôi biết nó không biến mất. Nó vẫn ở đó khi tôi cố gắng hết sức để tạo ra ít tiếng ồn nhất có thể. Rình rinh, bóng tối tạo ra cảm giác nghẹt thở giống như chùm một tấm chăn. Cứ như thể tôi có thể đưa tay ra và tóm lấy nó. Tất nhiên, sự thật hoàn toàn ngược lại. Bất cứ thứ gì cũng có thể vươn tay ra và tóm lấy tôi. Vào lúc này, tôi nhận ra rằng tôi có thể nghe thấy một thứ khác, nhịp tim của tôi. Tất cả những gì tôi có thể nghĩ đến là anh trai tôi. Jacob đã bị bắt đi khỏi tôi 10 năm trước, và thứ này phải chịu trách nhiệm. Rình rinh, một tiếng cọt kẹt ở ván sàn. Có cái gì đó đang chuyển động. Có phải đó là con quái vật không? Có phải David không? Không quan trọng nữa rồi. Bởi vì điều tiếp theo tôi nghe thấy là một tiếng hét. Không phải tiếng gọi giống như giai điệu của Scream Singer, mà là tiếng hét đầy đau đớn của một người đàn ông. Nó đã tóm được David và nó muốn tôi phải nghe thấy. Từ thời còn ở Sonder, tôi đã biết rõ rằng những thứ này có thể âm thầm cướp đi sinh mạng con người. Nó đã lựa chọn một cách có chủ ý và có mục đích rõ ràng là không cần phải im lặng trong vụ giết người này. Nó muốn hành hạ tôi, muốn nhắc nhở tôi. Nó không có ý định giết tôi. Nó muốn làm tôi kinh hãi. Rình rinh, tôi không thể nghe thấy gì ngoài tiếng nhỏ giọt. Tiếng nước rơi tong tỏng tựa như tiếng nước mưa chảy trên cửa sổ vậy. Căn phòng sáng trở lại và Scream Singer biến mất cùng với David. Chiếc ghế của anh ta ướt đẫm máu, một vũng máu đang lớn dần trên sàn nhà bên dưới. Tôi chỉ biết ngồi đó nhìn chằm chằm vào chiếc ghế. Tôi nghĩ rằng tôi đã cảm thấy sợ hãi đến mức gần như tê liệt. Tôi chỉ ngồi đó, không suy nghĩ, không cử động, tôi chỉ ngồi cứng đờ ở đó. Phải mất quá lâu tôi mới nhận ra điều này, nhưng chiếc ghế đang vặn vẹo. Số chân của nó liên tục thay đổi, 2 rồi 3, rồi 1, rồi 4. Tôi không biết liệu mình có đang nhìn thấy mọi thứ hay không.
tôi sẽ cho rằng mình bị ảo giác nếu không có những chuyện tôi đã chứng kiến chỉ vài giây trước đó. Nhưng chiếc ghế biến hình để lại nhiều câu hỏi hơn là đưa ra câu trả lời. Khi cảnh sát đến, chiếc ghế đã trở lại bình thường. Nếu coi chiếc ghế đẫm máu là chuyện bình thường, tôi không nghi ngờ việc họ đã được gọi đến vì tiếng hét. Tất nhiên, họ đưa tôi đến đồn và thẩm vấn tôi. Tôi kể cho họ nghe mọi thứ ngoại trừ những gì tôi đã thấy. Họ sẽ gọi tôi là kẻ điên mất, thế nên tôi nói với họ rằng điện bị cắt và tôi không thể nhìn thấy chuyện gì đang xảy ra. Tôi chỉ nghe thấy tất cả. Tôi đã bị giam giữ vài ngày nhưng đã được thả vào tối qua. Họ xác nhận rằng nguồn điện đã bị mất trong thời gian ngắn trong khu vực và nghi ngờ nó đã bị cố ý phá hoại. Tôi không biết liệu họ đã kiểm tra camera quan sát chưa, và tôi không chắc nó sẽ ghi lại được những gì. Tôi chỉ biết rằng tôi không còn là nghi phạm hàng đầu nữa, mặc dù tôi cho rằng họ vẫn đang theo dõi tôi rất chặt chẽ. David là một người đàn ông tốt và là mạng sống đầu tiên mà tôi biết đã bị Scream Singers cướp đi bên ngoài Sonder. Nhưng tôi cứ nghĩ, nếu có nhiều hơn thì sao? Nếu anh ấy không phải là người đầu tiên thì sao? Một ý nghĩ thậm chí còn đáng lo ngại hơn, liệu anh ấy có phải là người cuối cùng? The Scream Singers hiện đã thoát ra và tự do. Có rất nhiều câu hỏi và tôi nghi ngờ tất cả câu trả lời đều nằm ở Sonder. Có lẽ đã đến lúc tôi phải quay lại.